Thua trong bóng đá là chuyện thường tình. Vậy nên với nhiều cổ động viên, việc Chelsea bất ngờ thua Bournemouth 0-4 đơn giản chỉ là một phần của bóng đá. Nhiều người suy nghĩ đơn giản rằng phong độ của Chelsea trong thời gian gần đây có vấn đề nghiêm trọng. Chuyện do Di Nho thực hiện hơn 2.000 đường chuyền mà không kiến tạo lần nào, chuyện Gonzalo Higuain chơi trận ra mắt và chưa hòa nhập với lối chơi. Đây đều có thể là những nguyên nhân dẫn tới thất bại. Nó hoàn toàn bình thường. Tuy nhiên, liệu thất bại này có thực sự bình thường hay không thì phải đi sâu hơn nữa vào từng mảnh ghép tạo nên thảm họa này. Theo thống kê của Opta, tập thể Chelsea chỉ di chuyển vỏn vẹn 112 km trong trận đấu với Bournemouth, ít hơn tới 7 km so với đối thủ. Chi tiết hơn, đây là trận đấu mà quãng đường di chuyển của Chelsea có sự cách biệt lớn nhất với đối thủ kể từ đầu mùa. Eden Hazard, chủ nhân của hơn 500 pha tăng tốc mùa trước, nằm trong top 5 cầu thủ tăng tốc nhiều nhất Premier League, đã gần như không có pha tăng tốc nào đáng chú ý trước Bournemouth. Cả hai dấu hiệu, di chuyển ít và thiếu vắng những pha tăng tốc, đều là những dấu hiệu bất thường ở một đội bóng lớn. Hiện tượng này từng xuất hiện ở Man United trước thời điểm Jose Mourinho bị sa thải. Sau khi Mourinho bị đuổi khỏi Old Trafford, Man United bất ngờ di chuyển nhiều trở lại và tăng tốc nhiều hơn so với giai đoạn trước đó. Và nếu người hâm mộ chưa biết thì Chelsea cũng từng rất lười di chuyển và tăng tốc ở những trận đấu cuối của Jose Mourinho năm 2015. Liệu tất cả có phải sự trùng hợp hay không? Chưa hết, việc Chelsea bất ngờ thi đấu uể oải và thua tan nát trước Bournemouth cũng một cách rất trùng hợp, đến sau khi tập thể The Blue bị huấn luyện viên Maurizio Sarri công khai chỉ trích trước truyền thông. Cụ thể là sau trận thua Arsenal mới đây, Sarri tỏ ra nóng giận bất thường, chỉ trích toàn bộ tập thể Chelsea thiếu động lực thi đấu. Có lẽ chẳng phải ngẫu nhiên mà Sarri lại vạch áo cho người xem lưng trước truyền thông Anh. Nhiều người suy luận, ông thật sự cảm nhận được một số cậu học trò đang chơi bóng hời hợt. Dưới góc nhìn của cây bút Henry Winter, tờ giúp Football Times, thì việc một đội bóng bỗng dưng thiếu động lực khi mùa bóng đang đi tới giai đoạn căng thẳng là một điều khó lý giải. Sự thiếu động lực thường rơi vào giai đoạn đầu mùa, khi cầu thủ vừa trở lại chơi bóng, hoặc cuối mùa, nếu đội bóng đó chẳng còn mục tiêu gì. Nhưng một câu lạc bộ đã vào tới chung kết cúp liên đoàn, vẫn chưa bị loại khỏi Europa League và FA Cup mà bỗng dưng trở nên thiếu động lực thì thật khó lý giải, cây bút này viết. Cho dù chưa có ai thổi bùng lên nghi ngờ Chelsea lại đang cưa ghế của huấn luyện viên Maurizio Sarri, nhưng những dấu hiệu bất thường thì đang tạo ra khá nhiều bằng chứng dẫn tới cách nghĩ này. The Blue vốn là đội bóng nổi tiếng nhất ở Premier League về tài đâm sau lưng huấn luyện viên. Họ từng đá Jose Mourinho, Antonio Conte văng khỏi ghế cũng vì hai chiến lược gia này làm phật lòng học trò. Thật trùng hợp khi Sarri cũng vừa công khai chỉ trích các cầu thủ Chelsea trước truyền thông bản địa. Chelsea đang trở thành một gốc tăm tối tại Premier League, nơi các cầu thủ điều hành đội bóng chứ không phải huấn luyện viên trưởng. Sự lệch lạc này được tạo ra phần lớn nhờ vào thói quen sa thải, bổ nhiệm huấn luyện viên vô tội vạ của ông chủ Roman Abramovich. 14 năm qua, Chelsea đã sử dụng tới 13 huấn luyện viên khác nhau, đồng thời cũng dần trở thành một đội bóng ít tình người bậc nhất giải đấu, khi ngay đến cả những công thần như Frank Lampard, John Terry cũng bị đẩy đi không thương tiếc.